Xin chào thân ái và quyết thắng, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình là Quân Torico đây. Rất vui khi gặp lại các bạn trong video Run City và xin chúc bạn có một ngày thật là tốt lành, tràn đầy niềm vui trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với lại một dấu hiệu ở trong Run Arena các bạn á. Và dấu hiệu này là một điềm báo để cho chúng ta có được một sự chuẩn bị trong những mùa run tiếp theo các bạn á. Ok. Khả năng là sẽ rất cầm gò đấy. Ok, và trước khi mà chúng ta đến với lại vấn đề đã xuất hiện ở trong Run Arena thì hãy cùng nhau đến với lại một thông tin vô cùng bổ ích vào tối nay luôn các bạn á. Wow. Rồi, và hiện tại chúng ta đang ở trên group thợ săn Run City Quân Torico để mà đón xem thông báo mới nhất đến từ ông Mr. Weibo về lịch event của ông ấy được ấn định vào ngày hôm nay các bạn á. Event giveaway mừng kênh của ông ấy đạt được là 3k sub sẽ diễn ra vào tối nay vào lúc 19h15 trên kênh YouTube Manfy nha các bạn. Và đây sẽ là tiết mục giveaway gồm 500 mảnh Positive và hơn 100 mảnh của Titan các loại, và ông ấy đều là người bầu ống. Anh em nhớ chuẩn bị Opcus, Rival và Lucid Airlines để mà nhận nhé. Wow, hai chú rồng này là hai chú rồng cách chính ở trong cuộc đua gọi leaderboard này các bạn. Cách để nhận thì bước 1 đăng ký kênh tôi, link kênh thì ông ấy để ở dưới. Ở bước 2 theo dõi buổi stream vào tối nay. Wow, và đó là lúc 19h15 các bạn á. Đấy, và bước 3 comment tên nạc của anh em trong buổi live. Đấy, cảm ơn anh em đã đồng hành trong suốt thời gian vừa qua. Đừng quên khi tôi đạt được là 5k sub thì sẽ làm thêm một event giveaway với quy mô còn to hơn nữa nhé. Rồi, và như vậy là tiếp tục là tiết mục phát off positive của ông Manfy. Các bạn có thể lên trên YouTube và gõ tên Manfy ra nha các bạn, hoặc là Mr. Weibo. Ông ấy gọi là chuyên làm về những content liên quan tới Run City một cách edit thú vị các bạn á. Ok, và như vậy chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại với nội dung của video thôi các bạn á. Và đây chính là một điềm báo ở trên Run Arena mà nếu như các bạn có để ý nha, thì trong mùa run này các bạn thấy được là nhà phát hành yêu cầu chúng ta ở trên Run Master 2 bắt buộc phải có hệ Magic các bạn ạ. Đây là một cái tín hiệu mà nó khá là cam go ở việc là nếu như ngày xưa cũng có nhiều lần là chúng ta bắt buộc như vậy rồi, nhưng mà đó thì phần lớn là chúng ta chỉ bắt buộc mấy ngày đầu thôi, hoặc là một khoảng thời gian kiểu giống như là để xem phản ứng của mọi người, thì toàn là chúng ta được đổi lại về hệ khác các bạn. Nhưng mà trong đợt lần này thì có vẻ như là việc mà chúng ta bắt buộc phải có hệ Magic nó đã trở thành một điều gì đấy mà được công nhận các bạn á. Và nó diễn ra như thế này, điều này có nghĩa là sẽ không phải chỉ đối với hệ Magic mà những hệ sau đấy cũng sẽ gọi là đến ngày chúng ta cũng phải là bắt buộc có hệ đó để mà đánh được trong một cái mùa run, có thể là Run Master 2 đấy, vì kiểu như là sợ Master 1 nhiều người đánh không được rồi, giống như là chúng ta có phản ứng gay gắt thì bây giờ chúng ta để sang Master 2, còn Master 3 là để leo run rồi, nên thành ra là chúng ta để Master 2 là một cái ngưỡng gì đấy mà nó phù hợp nhất để cho gọi là mọi người chúng ta gọi là có thể kiểu như là gia nhập vào trong cái đấu trường đấy các bạn á. Và tất nhiên đây là một tin không hề gọi là tốt đối với lại chúng ta nếu như chúng ta không có một cái sự chuẩn bị và theo kịp cái gọi là tiến độ này. Emotional damage. Vậy nên đây chính là lúc mà chúng ta phải suy nghĩ đến những biện pháp để mà chúng ta có thể là theo kịp với thời đại nha các bạn, theo kịp với lại những thay đổi ở trong Run Master Arena. Đây là một dấu hiệu, một điềm báo cho việc là chúng ta cần phải đẩy mạnh vào những chu rồng có hệ ngoài không gian. Hệ ngoài không gian ở đây sẽ bao gồm tới tận là 6 hệ luôn các bạn á. Ok, thì vừa nói chúng ta sẽ vừa vào đây để mà dùng chu rồng chúa hề đánh với những chu rồng này. Mình đang được x4 luôn các bạn ạ, quá là ngon đi. Đấy, thì cũng may là mình đã đầu tư cho một chu rồng chúa hề ở đây để mà có thể là cầm tinh trong hệ Magic, cho nên là trong mùa run lần này thì mình cũng gọi là có thể là sống sót survival qua gọi là mùa run Master 2 mà không gặp quá nhiều trở ngại. Tất nhiên nếu như mình đánh lên run sớm thì mình vẫn gặp những chu rồng cao thủ thì cũng khó đánh, nhưng mà hiện tại thì có vẻ như là chúng ta cũng đơn giản các bạn, hoặc là nếu như có gặp những chu rồng cao thủ thì chúng ta cũng có thể là miễn cưỡng để mà đối phó các bạn á, nhờ vào chu rồng chúa hề cũng là một trong chu rồng cách chính và có cái gọi là nói chung là hình như là ưu tiên hàng đầu rồi đấy, thành ra là chúng ta cũng không có quá là nhiều lo lắng các bạn á.
Đấy, được x3 luôn, quá là ngon đi. Còn những chú rồng còn lại thì nói chung là mình cũng cho có trong đội hình để mà có thể là ít nhất cũng có rồng đánh, phải không các bạn? Và mùa run Arena Shutdown chính là một mùa run giúp cho chúng ta chỉ cần có 3 chú rồng thôi thì mình đã có thể là đánh được, vì không sợ những chú rồng của chúng ta sẽ bị close down các bạn á. Nói chung là không có gọi là hồi sinh khi mà chúng ta bị shutdown, nói chung là no shutdown đấy các bạn ạ. Thì chính vì như vậy cho nên là ở một cái mùa run shutdown này chúng ta gọi là đưa vào cái việc là bắt buộc có gọi là hệ ngoài không gian để cho mọi người, đốc thúc mọi người chúng ta phải chuẩn bị, không có gọi là kiểu giống như là để cho game đi theo cái hướng là mang những hệ ngoài không gian này vào một cách gì đấy mà chúng ta bắt buộc là phải có sự đầu tư cho những hệ ngoài không gian này khi nó đến các bạn ạ. Và đây chính là những gọi là điều mà chúng ta có thể thấy được trong mùa run này, một cái dấu hiệu để mà báo trước như vậy thì mình sẽ gọi là có những cái hướng đi và những cái cách khắc phục. Ok nha các bạn. Đấy, cho nên là bây giờ chúng ta sẽ đánh xong những trận đấu này, chúng ta sẽ nói về cái việc là làm sao để mà có thể là khắc phục về việc mà chúng ta phải có rồng để đánh ở trong những mùa run này. Và kiểu giống như là mình chưa biết được là mình có đánh thành công hay không thì mình cũng có rồng để mình đánh nè. Và biết đâu là những chú rồng chúng ta không cần là quá xịn, chỉ cần là đánh được ở một cái tầm nào đấy thì đợi khi những đối thủ xịn đi hết rồi chúng ta vẫn có cơ hội để mà ngoi lên, phải không các bạn? Nếu như chúng ta gọi là có thể nắm bắt được cái tình huống của gọi là mùa run. Nói chung là không sớm thì muộn thì cũng sẽ đến những cái mùa run hệ tiếp theo như là hệ Chaos, hệ gọi là Dream, hoặc là hệ Happy, hoặc hệ Flower, hệ hoa đấy các bạn, cũng sẽ bắt buộc là có ở trên run và phải có hệ đấy thì mới có thể là sử dụng được. Và ở đây thêm một thông tin nữa thì mình thấy ở đây là có yêu cầu hệ và cũng có cấm hệ luôn nha các bạn. Cấm hệ ở đây thì mình thấy là nó cấm hệ khắc chế của hệ đó, thì cũng có suy nghĩ là vì cái run này nó gọi được chuẩn bị để mà boost cho chú rồng gọi là Pegasus đấy các bạn, cho nên là chúng ta có hệ Magic và chúng ta gọi là kiểu là cấm hệ bị gọi là hệ Magic mà chúng ta bị khắc chế đấy các bạn ạ, đó là hệ Scale. Nên là kiểu chúng ta có thể là xem đây là một cái thông tin bổ sung, nhưng mà sau này nhà phát hành chúng ta muốn cấm hệ gì thì cấm thôi các bạn ạ. Nên là vẫn chưa thể biết được. Điều chúng ta cần biết là trong những chu rồng có hệ ngoài không gian thì ít nhất mình cũng phải gọi là đầu tư một chu rồng để mà làm chủ hệ đấy. Đó chính là điều mà chúng ta cần phải ok nhất đấy các bạn ạ. Skip bằng một game đi nào, tìm đối thủ mạnh hơn đi nào. Ui rồi ôi, mình thấy có một bạn comment là bạn ấy sở hữu 3 chú rồng view điều Vampire mà cũng gọi là không sinh tồn qua được mùa run Master 2 các bạn ạ. Chắc là bạn ấy đánh lên nhanh quá mà gặp chú rồng quá mạnh mẽ không? Chứ mình thấy nếu mà có những chú rồng gọi là heo như thế này, chúng ta canh cái khoảng thời gian đánh hoặc là có thể bút tháp đấy thì từ từ cũng có thể là lên được run Master 3. Vì mình thấy là đa phần đối thủ ở đây cũng là những đối thủ dưới kèo thôi các bạn, ít gặp những đối thủ nào mà gọi là có nhiều chú rồng mạnh. Như mình thì ở đây mình cũng chỉ có một chú rồng chúa hề là cực kỳ ghê gớm ở đây thôi các bạn á. Còn lại hai chú rồng kia, một chú rồng level 45, một chú rồng level 40 có gọi là skill đặc biệt đi, nhưng mà đấy thì chúng ta cũng chưa thể mà làm được nhiều điều các bạn ạ. Ok, mà kiếm thời xanh chúng ta dựng lên cái khi đấy là khiến cho chú rồng kia bị giảm sát thương vào liền, ui quá là cay đi. Và vậy đấy chính là cái kết dành cho rồng bên kia. Đó chính là cái gọi là sức mạnh phù trợ của chu rồng trong dòng The Walking Dead nha các bạn. Và đây chúng ta lại tiếp tục gặp những đối thủ cũng khá là dưới cơ các bạn. Nào gặp trên cơ đi nào. Đó, gặp những đối thủ gọi là mạnh như thế này thì ví dụ như là chúng ta không có rồng mạnh, chúng ta gọi là sợ lắm, chúng ta phải skip, chứ mà chúng ta có rồng mạnh rồi thì mình tự tin mà đánh thôi. Và rồng bên kia thì là một chú rồng cấp 9 thôi các bạn ạ, nhưng mà do có đầu tư lên 5 sao level 70 nên cũng không thể khinh nhờn được. Vì chúng ta cũng là cấp 9 thôi, nhưng mà mình có skill đặc biệt nên mình có thể out nhay được tất cả những rồng bên kia. Chỉ cần một mình chú rồng chú hề thôi. Cái gì? Rồng bên kia đánh đâu quá vậy? Hình như là chúng ta đầu tư gọi là viên bơ và có sự sát phạt ở đây. Đừng chủ quan, nếu không bị sát phạt một phát là chúng ta cũng gọi là trở về với rồng ở đằng sau là đánh không nổi luôn các bạn ạ. Đấy, và cho bay màu chu rồng này. Ok, đến lượt chu rồng bớt. Đây là một chu rồng mà
có thể khắc chế chúng ta các bạn nhé, thì mình sẽ sử dụng cho mình là một cái khiên trắng, và có khả năng chú rồng bên kia sẽ đánh 2 lượt đấy. Nhưng mà 2 lượt đấy thì uầy, khiên mạnh dữ, đỡ được 2 lượt chí mạng đến từ chú rồng bên kia mà không hề bị lag luôn. Wow, vẫn còn giữ được một chút sinh cơ các bạn nhé. Đấy, và chú rồng ở đằng sau đã bay màu thêm, đấy là chú rồng chúa hề người ta gọi là vực dậy một cách mạnh mẽ. Đó là cái sự lợi hại của gọi là những chú rồng support kết hợp với chúng ta đấy các bạn ạ. Dù level 40 nhưng mà không sao, ra những cái khiên là đã thấy ấm rồi các bạn, những cái khiên là đã thấy rất là ngon lành rồi. Ok, và như các bạn đã thấy thì hiện tại là mình đánh ở trên Run Master 2, chúng ta cũng không có quá là nhiều những cái điều mà bâng khuâng và trăn trở đấy các bạn nhé. Phần lớn là do chúng ta đã đầu tư trước cho một chú rồng có hệ Magic, và đó chính là chú rồng chúa hề. Chú rồng này quá ngon đi các bạn ạ, như là xếp top đầu trong những chú rồng gọi là ưu tiên để đầu tư ở cách chính luôn đấy các bạn nhé. Ok, và như vậy là mình cũng đã lên được là ở trên đây, vì mới có nên mình tranh thủ đánh lên được top 1 trên rớt đấy các bạn ạ. Rồi, và bây giờ thì sẽ là lúc mà chúng ta gọi là đi tìm cái lời giải cho việc là dấu hiệu của mùa Run Arena nó đã như vậy rồi. Mày không hết được đâu con trai, Toby không tình yêu. Ok, thì đầu tiên chúng ta phải phân tích về những hệ ngoài không gian nha các bạn. Mình sẽ bấm vào trong sổ gọi là box này, và bấm vào ở đây là chúng ta sẽ có 6 hệ ngoài không gian, sẽ bao gồm là hệ hoa này, Magic, Chaos, Happy, Dream và hệ sâu là linh hồn của rồng nha các bạn. Những hệ này thì nói chung là chúng ta phải đầu tư đồng đều, hoặc là kiểu giống như là ít ra là hệ nào cũng có thể, nếu như gặp mình vẫn có một chú rồng nào đó gọi là gánh tem này đánh được. Đồng ý là sẽ có một số hệ chúng ta trội hơn, ví dụ như là hệ Chaos là trội nhất với mình nè, sau đấy rồi mình có thể đến gọi là hệ linh hồn của rồng và những hệ nào đó khác, tùy vào những chú rồng gọi là Hellrit VIP hoặc là chú rồng Legend VIP, Mythic VIP mà chúng ta gọi là đã có sở hữu trong team, muốn sở hữu chú rồng đấy thì nó cũng gọi liên quan tới những hệ ngoài không gian là ok nhất các bạn á. Vậy thì bây giờ mình sẽ bắt đầu với gọi là hệ mà chúng ta thông thạo nhất đi. Mình nghĩ là hệ Chaos sẽ là một hệ mà chúng ta có rồng đánh khá là ok, tại vì hệ này liên quan tới Blood God và liên quan tới Frostmantic Gamma, hai chú rồng rất là đại biểu trong những chú rồng chúng ta nên sở hữu. Thành ra là những chú rồng ở hệ Magic thì đa phần chúng ta cũng khá là ok nha các bạn. Trong số đó thì chúng ta cũng có thể là có chu rồng hai Master Kama và một số những chu rồng khác các bạn nhé. Bởi vì ở đây là cứ mỗi hệ chúng ta hãy gọi là đi tìm cho mình là những chu rồng kiểu như là Hellrit VIP hoặc là Legend VIP hoặc là Mythic VIP của hệ đấy để mà gánh team nha các bạn. Ở đây thì mình có gọi là tìm đến những chu rồng Mythic VIP, và đó chính là chu rồng Blood God Vampire và chu rồng đây các bạn Frostmantic là Kama. Cạnh hai chú rồng này thôi là ở bên nhánh này đã rất là sung túc rồi các bạn nhé. Chưa kể là mình còn có thêm gọi là một chú rồng ở dưới đây nữa, đó chính là chú rồng tia chớp vàng các bạn nhé. Đấy, đầy đủ 3 chú rồng và có hệ Chaos rồi, nên nếu như có gặp một run Chaos chúng ta vẫn có thể là đánh ok nha các bạn. Và ở đây thì mình cũng đang đầu tư thêm cho rồng Rambe Berserker, và chú này cũng có hệ Magic luôn, cũng có hệ là Chaos luôn các bạn nhé. Thành ra là có lẽ như chúng ta sẽ tạm thời dừng việc là đầu tư cho rồng này, để mà chúng ta sẽ nhắm đến gọi những hệ nào ta vẫn còn yếu các bạn ạ, để mà có thể là hỗ trợ cho những hệ đấy. Ok, ngoài ra thì các bạn có thể là tìm thêm một số những chu rồng có gọi là sức mạnh khác của hệ Chaos nha các bạn. Ok, về thủ lĩnh của Chaos thì mình cũng đã có rồi ở đây. Thì ngoài ra các bạn có thể là nếu như có được chu rồng hai Redemption Noise thì kết hợp với một chu rồng gọi là mạnh khác ở hệ gọi là Chaos vẫn ok này các bạn. Hệ này thì còn có tên gọi khác là hệ trao đấy các bạn nhé. Ok, và ngoài ra còn có chu rồng này luôn, Corrupted Chaos cũng khá là ok nha, có thêm chu rồng Sinfu nữa nè. Đấy, chúng ta sẽ đến vào lại hệ tiếp theo, đó là chúng ta gọi là đi từ bên đây đi, linh hồn của rồng. Bên linh hồn của rồng hệ sâu thì nói chung là mình cũng đã có thủ cho mình là một chu rồng Ambition Kama đai lông nữ các bạn. Chu rồng này cũng xếp top 2 trong những chu rồng Kama nên khá là ok về việc mà cầm chu rồng này để thủ lĩnh cho gọi là bên những chu rồng có hệ linh hồn của rồng các bạn nhé. Ngoài ra chúng ta có thể là cho thêm một spot nữa, đó chính là chu rồng Redemption Melic. Thì bên đây chúng ta chỉ cần là có chu rồng này được rồi, không cần thiết là phải nâng sao hay là nâng sức mạnh, như vậy các bạn có thể nâng được thì lại càng ok các bạn nhé. Ta sẽ có những cái lối chơi và cách sử dụng khác nhau trong gọi là những tình huống nha các bạn.
Ok, bên đây thì nói chung là kiểu có thêm một chu rồng nữa, đó chính là chu rồng này, Orcana Death Dragon nha các bạn. Chính là một chu rồng cách chính, có gọi là Orcana dòng 2, có skill rất là mạnh ở skill đầu tiên, nên là cũng có thể đầu tư chu rồng này để mà có một chu rồng nào đó gánh cho gọi là bên hệ linh hồn của rồng nha các bạn. Đấy, ngoài ra thì có một chu rồng gọi là Hellrick mà cực kỳ là ok luôn, chính là chu rồng 2 Orcana Judgment Dragon. Chính là chu rồng rất thích hợp cho gọi là các anh em chúng ta cày chay không cần skin, vẫn gọi là có sức mạnh so với lại những chu rồng không có skin khác, thì chu rồng này quá là ghê gớm, rất là ưu tiên để mà đầu tư rồi các bạn nhé. Đấy, ngoài ra bên dưới chúng ta vẫn còn một số những chu rồng khác có thể là tham khảo đến, ví dụ như là chu rồng 2 Harpy Plasma. Wow, chu rồng này cũng khá là ok cho các bạn. Đấy, và chu rồng gọi là nếu như các bạn muốn một chu rồng mythic khác với chu rồng Kama thì là chọn chu rồng này. Đấy, chu rồng Berserker, chủ nhân bộ bóc nha các bạn. Đấy, ngoài ra thì hình như là mình còn thấy thêm một số những chu rồng gọi là mới đây này. Chu rồng này thì là thuộc dòng Acceptor, đánh đối thủ bay màu và chúng ta sẽ được hồi máu cho đồng đội, nhưng mà lượng máu hồi lên không cao, nên thành ra là chúng ta vẫn nên ưu tiên cho những cái sự lựa chọn ở phía bên trên các bạn. Đây nữa nè, cả là Phantom gọi là Chatter giống như vậy luôn các bạn. Còn đây, với chu rồng này thì chúng ta có gọi là một cái chiêu thức tạo lớp lá trắng, giống như là những chu rồng ở trong dòng Walking Dead, nhưng mà chúng ta chỉ có một skill tạo lá trắng thôi nha các bạn. Lấy chu rồng này đi support cũng được, nhưng mà ở bên gọi là những chu rồng Walking Dead cũng có một chu rồng, hình như là chu rồng chủ nhân của boss bên đấy, thì chúng ta cũng có thể là chọn chu rồng này thay chu rồng đấy cũng được các bạn ạ. Đó, và ở đây thì ngoài ra còn có một số những chu rồng khác nhưng mà không có nổi bật lắm nha các bạn. Đây chính là chủ nhân của gọi là bộ buff The Walking Dead này các bạn ạ, chu rồng Darrow. Ok, và như vậy thì chúng ta sẽ đến với lại hệ tiếp theo, chính là hệ The Rim nha các bạn. Đấy, với hệ The Rim thì chúng ta gọi là đang cần nói ở đây chính là mình hiện tại chỉ có duy nhất một chu rồng Morpheus Dragon thủ lĩnh clan chính là đang 5 sao level 70, chứ không có một chu rồng gọi là VIP nào hết để mà gánh ở bên đây nha các bạn. Đấy, thì nói chung là nếu như là chu rồng Rift Dragon vẫn cũng khá là ok, vì chu rồng này thì có skill tạo lớp lá trắng và một skill đánh knock out sang chu rồng gọi là kế bên, nhưng mà mình cũng muốn một chu rồng đó mà có cái sự đột phá các bạn nhé. Còn đây, ở đây là chu rồng Redemption dòng 2, thì nói chung giống như một quả đạn pháo mất máu và đánh đam cao, mà kiểu là chúng ta gây sát thương cao nhưng mà sợ là không có duy trì được lâu các bạn nhé. Và còn một số những chu rồng khác thì những chu rồng mà thuộc dòng Orcana dòng 1 hoặc là Eternal thì mình không có gọi là khuyến khích chúng ta gọi là đầu tư cho lắm các bạn nhé. Ok, và cũng bên đây thì chúng ta nói chung là cũng có thêm đó là chu rồng 2 Redemption Noise, thành ra là chúng ta đầu tư chu rồng này là được hai hệ luôn á, ghê vậy. Và đây, chu rồng này là một trong những chu rồng mà nếu như có skin nha các bạn thì đầu tư rất là ngon. Nếu như không có skin thì chúng ta cũng có thể đầu tư được, nhưng mà cái độ ngon của nó thì nó sẽ bị giảm đi rất là nhiều nha các bạn. Nhưng mà nếu như các bạn không có giải pháp nào khác thì cũng có thể là ok, vẫn được nhé các bạn. Đấy, và ngoài ra thì 2 Happy Plasma. Wow, chọn chu rồng 2 Happy Plasma này vẫn rất là ok nha các bạn. Rồi, và bên dưới thì giống như mình đã nói là lúc đấy mình đang trông chờ vào một chu rồng Berserker có hệ gọi là The Rim để chúng ta có thể đầu tư, nhưng mà chu rồng này skill lại là skill không ngon bằng những chu rồng khác các bạn nhé. Thành ra là chỉ có bơ 1 với gọi là bơ 3 mới ngon thôi, thành ra là mình đã không đầu tư chu rồng này. Và chính vì vậy nên mình đang muốn chờ một chu rồng nào đó mà có hệ The Rim mà là cách chính. Nếu như gọi là thuộc về những chu rồng gọi là spy thì quá là ok đi các bạn, để chúng ta có thể đầu tư vào ở trong đây. Vì nói chung là đối với lại những chu rồng Hellrick thì mình cũng gọi là muốn chờ gọi Hellrick khác rồi các bạn á. Thành ra là bên đây vẫn chưa có gương mặt gọi là nổi bật để chúng ta có thể đầu tư bên đây, và mình cũng chưa có gọi là chu rồng để mà nhắm đến trong đây luôn, nên mình đang chờ khả năng là sẽ đến từ chu rồng spy các bạn, gặp quả trứng spy cuối cùng, hoặc là chu rồng cấp M spy hoặc là Hellrick spy. Cứ là chu rồng spy mà có hệ The Rim thì chúng ta sẽ xem xét về cái kỹ năng của chu rồng đấy. Nếu mà được thì chúng ta gọi là đầu tư chu rồng đấy. Nếu mà chu rồng ở đây các bạn lấy được sớm thì có skin luôn cũng rất là ngon. Còn không thì lấy full bộ này để mà lấy chu rồng cấp M trong đây có skin cũng ngon đó các bạn. Hoặc là chu rồng Hellrick nếu như ngon không cần skin thì vẫn đầu tư ok nha các bạn.
Đấy là hướng đi của những chu rồng ở trong hệ đồ rim ở đây. Còn các bạn thì các bạn thấy những chu rồng khác mà có gọi là hệ đặc biệt ngon thì các bạn vẫn có thể đầu tư, như là chu rồng này. Đấy, hai Essence Supreme, một chu rồng gọi là Remsen Noi và một chu rồng Rick the Dragon ở đây. Đấy là những gương mặt rất là nổi bật trong đây nha. Rồi, ok. Và tiếp theo thì ở đây cũng có một chu rồng có skill gọi là đỡ trắng nè. Nếu như các bạn gọi là thích dòng này có thể là sử dụng nha. Tiếp theo là hệ Happy. Ở bên đây thì cũng gọi là may mắn vì mình đã gọi là có sự nhìn trước và thấy được đối với là những chú rồng có hệ Happy thì có vẻ như là chú rồng Negan là ngon nhất rồi. Đấy, em đầu tư cho rồng Negan lên gọi là level 70 luôn. Tạm thời là chúng ta chưa có lên full run vì đang chờ một trận chiến nào đấy để mình đánh càng nhiều lên run càng đã nha các bạn. Đấy, và ở bên gọi là phía dưới thì sao mình xem có gương mặt nào tiêu biểu không. Như những chú rồng Eternal thì thôi các bạn á, Eternal chúng ta có thể lướt qua. Cả là những chu rồng khoa trung, mà khoa trung thì nếu đã đầu tư khoa trung để khắc chế gọi là những rồng Kama thì nên chọn khoa trung Hellrick luôn các bạn ạ. Vì những chu rồng khoa trung ở đây thì có vẻ như là chúng ta vẫn còn thiếu nhiều lắm các bạn á. Chu rồng về căn bản là sức mạnh cách 9 và đối đầu với cách 10 thì cũng gọi là về nhược điểm nhiều hệ nữa các bạn. Đấy, nên thành ra là chu rồng này là đầu tư để khắc chế Kama là ngon nhất rồi. Nhưng mà nếu đã đầu tư thì khả năng là có skin vẫn là ngon hơn các bạn ạ. Còn không thì thôi, chúng ta chịu khó gặp chu rồng Kama thì đánh vào nhân phẩm hoặc là chúng ta skip đi. Đấy, phải không các bạn? Còn chu rồng này mà có skin thì quá là ngon rồi, nói gì nữa. Chu rồng quốc vương với skin máu gà thấp ban cầm cao thì cũng gọi là không có nhiều tín nhiệm lắm các bạn á. Về việc đó chu rồng này cũng là một chu rồng cấp M nha các bạn, là chỉ có một skill đấy thôi. Nếu như có skin thì may ra các bạn ạ. Và đây một chu rồng mà mình mới nhìn thấy và chỗ này có skin luôn các bạn, không biết là skill gì đây. Đúng rồi, có skill luôn này. Wow, chu rồng này là đánh từ 9 tới 11 hit, là giống như là chu rồng The Flash này các bạn. Wow, giống như là chu rồng gọi là thiên chức vàng, chắc skill là kiểu giống như vậy đấy các bạn nhé. Rồi, ok, và như vậy thì nổi bật chúng ta là có chu rồng hai khoa trung quân thâu và chu rồng gọi là Negan. Đấy là bên đây thì chắc là nếu như tới mùa run này thì mình cũng có thể là chống cự được nhờ chu rồng gọi Negan các bạn nhé, nếu mà chu rồng Negan được ra sân. Ok, và tiếp theo là hệ Magic thì là hệ mùa này mình đã nói rồi, đó là chúng ta có chu rồng Organa full chúa hề nha các bạn. Ngoài ra thì vẫn còn một số những chu rồng khác như là chu rồng Maison Dragon cũng có thể đầu tư nè. Chu rồng này thì gọi là có skill giảm đam và skill đặc biệt của chu rồng này cũng khá nha các bạn, bởi vì có thể đánh lan để mà support cho gọi là team vẫn rất ok. Skill đánh lan đấy thì đam cũng gọi là cao hơn bình thường chút xíu các bạn ạ. Rồi, và cả là hai build điều Vampire nếu như là những chu rồng ở trong gọi là Hellrick thì nói chung là cũng có thể cân nhắc nha các bạn, cân nhắc đấy. Đó, và ngoài ra thì chúng ta kéo ở bên xuống phía dưới thì cũng có một chu rồng nói chung là kiểu là để mà chúng ta dựng khiên giảm đam thì nếu mà được thì xài chu rồng gọi là Maison ngon hơn nha các bạn. Đấy, và chu rồng Pegasus. Tuy nhiên rồi, Pegasus hiện tại là một cái gọi là tên một nhân vật rất là gọi là ghê gớm ở trong gọi là mùa run Magic. Nhưng mà mình thấy rằng nếu như mà chúng ta sử dụng chu rồng Pegasus đấy các bạn, ta đầu tư rồng này thì kiểu khả năng là chúng ta phải có skin để mà tối ưu hóa cái gọi là lượng đam phản lại nha các bạn. Chứ nếu không chúng ta chỉ phản đam khoảng tầm là 60% thì kiểu như là mình không thể giống như là dựa vào ưu thế của những rồng sợ bay để mà sốc đam đối thủ. Có chăng thì nó sẽ đến từ gọi là sát thương khi mà chu rồng này gây ra, cũng như là một skill đặc biệt. Nói chung là chúng ta có sự đánh đổi cái độ lấy sức mạnh nha các bạn. Nhưng mà nhìn chung thì vẫn rất là ok nếu mà so với chu rồng gọi là nói chung là spy dòng 1 spy thứ nhất đấy các bạn, thì chu rồng vẫn là ok hơn. Còn so với chu rồng rùa thì chúng ta gọi là tùy vào sở thích của mọi người chơi theo gọi là bên dòng nào nha, sẽ trong mỗi trường hợp sẽ có gọi là ưu thế riêng nha các bạn. Rồi, ok, và bây giờ thì chúng ta đến với lại hệ Happy nha các bạn. Rồi, hệ Happy là một trong những hệ mình khó là lo lắng nha các bạn, nhưng mà cũng hên vì chúng ta có sự xuất hiện của chu rồng Organa Hermit. Thật ra là mình cũng đã có một chu rồng để mà chúng ta gọi là gánh tem ở trong hệ gọi linh hồn, gọi là ở trong hệ flower rồi các bạn nhé, hệ hoa. Và như vậy thì chúng ta cũng có thể là kéo xuống để mà tìm thêm một số chu rồng khác
Ở bên kia thì các bạn thấy là chú rồng đến là Plasma, cả hệ là Magic và cả hệ là Hoa luôn. Nếu như chúng ta có chú rồng này ở trong gọi là World và có skin thì cũng có thể đầu tư lên để mà khắc chế lại những chú rồng hấp huyết, và đồng thời có một tanh cơ các bạn ạ. Tanh cơ đây thì do là lượng máu sẽ nhiều hơn, ta cũng có một nơi để ưu tiên lắp vào, đó là bơm máu nữa các bạn. Đấy, ok, và như vậy thì nói chung là cũng là một sự lựa chọn như các bạn. Một số những chú rồng ở đây thì mình thấy hơi lạ, nhưng mà chắc là skill đánh từ 9 tới 11 lần à. Wow, còn đây là chú rồng mà có một skill gọi là dựng khiên và giảm sát thương nha. Chỉ có gọi là một nửa của những rồng được Walking Dead thôi. Nhưng mà do chú rồng được Walking Dead ở đây thì skill là hồi máu cho đồng đội. Thành ra là nếu như các bạn kiểu là ưu tiên đầu tư cho chú rồng kia cũng được. Đấy, chú rồng này thì nói chung là nếu như có hồi máu và hồi đúng thời điểm giúp chúng ta gia tăng cái gọi là sự, nói chung là gia tăng tên đấy các bạn nha, thì cũng gọi là ok, không có phải là yếu đâu nha các bạn. Rồi, và ở gọi là bên phía dưới thì tiếp tục là một số những chú rồng cũng là skill này luôn. Turbo Shock là giờ là nhiều chú rồng, skill này gọi là trở thành skill đại trà cho những chú rồng vậy á. Ôi rồi ôi, và cả là chú rồng hai Quantum World luôn. Chú rồng này mà chúng ta có thêm rồi đầu tư được là dính luôn hệ hoa luôn nè các bạn. Wow, khá là ngon nhỉ. Ta gọi là đầu tư một chú rồng mà dính luôn hai hệ, rồi đầu tư thêm một chú rồng trong hệ đó nữa, là có một cái gì đó rất là ok rồi, phải không các bạn? Đấy. Rồi, và như vậy nên tiêu biểu nhất vẫn là đầu tư cho chú rồng thần rừng trước. Đấy nó phải thế chứ lị. Các bạn có thể tham khảo để mà chúng ta đầu tư dần vào gọi là những chú rồng đấy. Nếu như được các bạn đầu tư vào một chú rồng có hai hệ để mà chúng ta gọi đỡ được hai cái mùa run thì nó lại càng ok. Nhưng mà kiểu như là mình cũng sợ là kiểu hệ này liên quan tới hệ kia rồi bị cấm hay gì đấy, nên các bạn vẫn nên đầu tư thêm một chú rồng gọi là gánh tem ở gọi là hệ đấy nữa, kiểu như là một chú rồng có hai hệ để mà phụ trợ cho cả hai môi trường, còn một chú rồng là phụ trợ cho cái môi trường đấy. Ok nha các bạn. Đó, nhưng mà còn một điều nữa, đó là chúng ta đầu tư thì không phải là một sớm một chiều được, nên vẫn có những cái giải pháp để mà chúng ta gọi là tận dụng vào trong cái khoảng thời gian để chúng ta đi đến cái con đường đấy. Khi mà chúng ta đã đủ gọi là 6 hệ ngoài không gian, đều có những chu rồng gọi là phải là VIP gánh tem các bạn ạ. Thì đây chính là giải pháp đây các bạn ạ. Wow, những chu rồng Legend mà chúng ta có thể là sở hữu được lên sao nhờ vào việc là lấy mảnh hoặc là like rồng. Đấy, ok. Thì ở đây mình sẽ nói tới việc đầu tiên là like rồng nha các bạn. Like rồng là một việc rất là hữu ích nha các bạn. Quá chuẩn luôn. Nói chung là mình đã like xong chú rồng comic và những chú rồng cần thiết khác rồi nha. Bây giờ mình chuyển sang là like những chú rồng ngoài không gian. Nhưng mà bây giờ các bạn thấy là nếu như tín hiệu nó đã đến gọi là sớm như vậy rồi, thì chúng ta có thể là sau khi hoàn thành xong chú rồng comic, các bạn chọn thêm một trong những chú rồng Legend nào đó khác để các bạn gánh tem là được rồi, chúng ta chuyển qua gọi là like những rồng ngoài không gian luôn. Hoặc là các bạn nhảy qua like luôn cũng được khi mà chúng ta đã xong ít nhất là chú rồng comic nha các bạn. Đấy, thì like ở đây các bạn sẽ gọi là like thấy hệ nào mà chúng ta gọi là thiếu nhiều, chúng ta sẽ gọi là like vào hệ đấy. Thông minh lắm. Và như bạn đã thấy là mình đang like những chu rồng ngoài không gian, và mình đang tập trung vào 3 hệ đấy các bạn á. Đó là like những chu rồng, chúng ta có hệ Magic, có hệ The Dream và có hệ Happy nha các bạn. Bởi vì mình đã gọi là nhìn vào trong dàn những chu rồng của mình ở gọi là các hệ khác nhau ngoài không gian, thì chúng ta đưa ra quyết định nha các bạn. Ví dụ như là đầu tiên là hệ linh hồn của rồng đi. Đấy, hệ sau thì với dàn đội hình như thế này, rồng để đánh thì cũng có rồi, và rồng để gánh tem cũng có luôn, nên là chúng ta sẽ ok hơn so với lại những hệ khác. Rồi tiếp theo là đến gọi hệ Scale đi. Thì đây, đội hình Scale là nhìn quá là lực luôn các bạn á, nên cũng không cần gọi là để ý quá là nhiều. Tiếp theo là bên hệ Hoa đi. Thì mặc dù là rồng gánh tim bản ít, nhưng mà ít ra là cũng có nhiều rồng để mà có thể là thay vào đấy mà đánh ở đây, phải không các bạn? Cho nên là chúng ta qua những hệ còn lại như là hệ The Dream. Hệ này thì đang rất là cần thiết có thêm một chu rồng gọi là gánh tim mà kiểu là có sức mạnh đặc biệt các bạn, có sức mạnh VIP để mà chống đỡ cho chú rồng gọi là Morpheus, và cả là thêm những chú rồng gọi Legend khác mà nếu như có sao lại càng ngon, phải không các bạn? Đấy, và qua bên gọi là hệ Happy. Thì ở bên đây nói chung là các bạn nhìn thì nhìn vậy thôi, nhưng mà nếu người ta gọi là bỏ đi một số nhân tố thì
Đấy, đội hình của chúng ta là có chu rồng đi gạch cánh tem. Trước khi chu rồng này thành hình thì đội hình nhìn cũng khá là hoang tàn các bạn ạ, nên cũng cần có thêm chu rồng đó để mà giúp đỡ cho chu rồng đi gạch nữa nha các bạn. Ok, và tiếp theo đó là chúng ta cũng sẽ đến với lại hệ ở đây, hệ Magic nha các bạn. Đây, hệ Magic thì các bạn nhìn ở đây là chúng ta nói chung là bạn đánh thì bạn đánh được, nhưng mà lượng nhân khẩu ở đây cũng còn ít nha các bạn. Rồi, và cuối cùng là hệ Hoa. Đấy, hệ Hoa thì đội hình ta tính ra nhìn vẫn thấy nhiều nhiều hơn các bạn. Đấy, nên là chúng ta đã tập trung vào để mà like rồng đáy, thì kiểu mình like ra với định của mình là có thêm nhân khẩu hoặc là nâng sao lên được kiểu là xương xương thì cũng ok, nhưng mình nghĩ là chắc là cũng không cần thiết là nâng sao đâu, vì mình kiểu trước sau gì mình sẽ có những rồng VIP để gánh ở đấy, nhưng mà sẽ đến lúc lỡ như những rồng VIP đấy bị cấm thì sao. Đấy, nên lúc đấy chúng ta lại quay trở lại với những chú rồng chúng ta đã like ra nhiều, thì đấy có thể là nâng sao trước hoặc là nâng sao từ từ, phải không các bạn? Và có một nơi khác để mà chúng ta có thể gọi là lấy mảnh của những chú rồng hệ ngoài không gian nữa các bạn á, và đó chính là Rescue nha các bạn. Ở đây thì chúng ta sẽ gọi là nhắm đến những chú rồng có hệ ngoài không gian nha các bạn, như là chúng ta sẽ bấm vào rồng Legend này đó, và các bạn chọn vào tùy thuộc vào gọi là hệ mà các bạn muốn có rồng để mà đánh ở trong đấy. Nếu như mà chúng ta chọn được những chú rồng mà kiểu mà có gọi là liên quan tới hai hệ ngoài không gian thì cũng gọi là đỡ một phần các bạn. Đầu tư cho gọi là một chú rồng để mà chúng ta có thể là kiểu là đánh cho cả hai mùa luôn, có thể chọn những rồng như này các bạn. Đấy, chúng ta có thể là được cả hệ ở Scale và cả là hệ linh hồn của rồng nữa các bạn. Đấy, chúng ta cứ tình như thế này thôi các bạn. Đó, chú rồng này thì gọi là được luôn là cả gọi linh hồn của rồng và cả là hệ Happy luôn này các bạn. Thì chúng ta có thể là đầu tư cho những rồng này khi mà các bạn thấy mình thiếu ở gọi là hệ nào. Còn những rồng mà chúng ta có thể like được, chúng ta sẽ để riêng ra để mà những rồng đó chúng ta có thể là like riêng ra, hoặc là nếu như để mà các bạn tiết kiệm khoảng thời gian thì đánh luôn những rồng đó lấy off, nhưng mình nghĩ rằng chú rồng nào like được thì thôi chúng ta gọi là có thể để riêng ra nha các bạn. Đó, rồi và mình chọn vào những hệ khác nhau để các bạn. Đây, ở đây là có những chu rồng hệ khác nhau cho các bạn lựa chọn luôn, và lựa chọn được chu rồng nào mà chúng ta gọi là dính được nói chung hai hệ thì ta đỡ các bạn ạ. Đấy, vì đầu tư cho những chu rồng này thì cái giải pháp vẫn là giải pháp tạm thời các bạn ạ. Chúng ta vẫn nên là có những chu rồng gánh tem cho gọi là một ranh đấy. Rồi đầu tư rồng này có double hệ luôn đấy các bạn. Đấy, double hệ mà dính vào trong đấy là chúng ta gọi là ngon hơn những rồng bắt buộc phải có hệ Happy khác rồi, đúng không các bạn? Cũng là một cái hướng để mà chọn rồng, vì dù sao chúng ta lấy những rồng này để mà đánh ở trong gọi là những mùa ranh đấy mà các bạn không nhất thiết là phải 5 sao level 70, các bạn có thể là nâng lên 3 sao level bao nhiêu đấy, hoặc là đấy các bạn tùy thuộc vào trong mùa ranh chúng ta đánh thì tạm thời mà thấy đánh gọi là vẫn ok là được rồi các bạn á. Đây chính là những cái giải pháp cho gọi là cái dấu hiệu mà chúng ta gọi là thấy ở những mùa ranh arena sau này nha các bạn. Đó, có thể lựa chọn trong đây rất là nhiều những rồng gọi là đấy nha. Trời ơi, có cái chu rồng được chọn trong đây luôn này các bạn nhé. Cách đánh thì nói chung là tùy thuộc đội hình của mình, nếu như gọi là đội hình mình mạnh thì mình có thể đánh một lần luôn, nhưng mà nếu mà đánh gọi là kiểu đánh nhẹ nhàng light drive thì chúng ta mỗi lần đánh khoảng tầm 25 tới là 50 mảnh, nhưng mà phải chờ 7 ngày sau thì mới có thể là đánh tiếp, khi đấy là hết cái rescue đấy các bạn nhé. Thành ra là cũng một khoảng thời gian rất là lâu, nên là chúng ta khi đã chọn chu rồng đó rồi thì tôi hãy cân nhắc để mà giống như là có chu rồng đó trong môi trường đó để tạm thời để mình đầu tư cho những gọi là chu rồng ở gọi là hệ ngoài không gian khác nha. Nói chung bây giờ chúng ta đầu tư từ từ sang hệ ngoài không gian là được rồi đấy các bạn ạ. Tín hiệu đã đến rồi, nên là mình sẽ đối phó bằng việc là chúng ta có thể like rồng đẩy có hệ ngoài không gian nè, và đánh trong rescue lấy rồng ngoài không gian này các bạn. Kể cả vì các bạn có thể là đi chuyên mảnh của những chú rồng này cũng được, và đó là cái cách tạm thời chúng ta gọi là xoay chuyển, tạm thời chúng ta gọi là có rồng bổ sung một đội hình ở trong gọi là binh đoàn đấy. Và cái hướng chính mình vẫn là đi tìm và đầu tư những chu rồng có hệ gọi là ngoài không gian đấy mà còn là VIP nữa các bạn nhé. Thì đây mình thì sẽ chờ chu rồng có gọi là hệ Dream nào đó mà nổi bật xuất hiện, và đó chu rồng Legend hoặc là chu rồng cấp M cũng được, hoặc là Hybrid cũng được, miễn sao là có hệ Dream mà ngon là được các bạn. Đấy, rồi và mình cũng mong là qua video này chúng ta sẽ gọi là có được một điều gì đấy mà giúp cho chúng ta có thể là định hướng trong tương lai khi mà phải gặp những cái mùa ranh ở việc là phải có hệ ngoài không gian nha các bạn. Rồi video của mình đến hết rồi, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Xin chào, hẹn gặp lại, bye bye. Chia sẻ cho thầy luôn các em.
chia sẻ cho thầy đi.